Em ơi, đừng chơi iPad nữa, chỉ có trò này chơi vui lắm. Có tăm, có nước và chai không. Tiến hành đổ nước đầy chai. Dùng khăn giấy dai đậy lên miệng chai. Lật ngược chai, thả tăm vào sẽ thấy tăm chạy lên trên, rất thú vị. Dùng càng nhiều tăm sẽ đẹp hơn. Các bạn có chơi trò này chưa? Các bạn có biết trò nào khác nữa không? Dạ không.